Nhiều lúc tôi cũng muốn làm một cái clip bình thường với nội dung bình thường giống như người ta, mà tự nhiên cầm máy lên quay hồi là ra cái video Bình Dương. Mọi người đừng hỏi tôi tại sao, tôi không biết tại sao. Đừng hỏi tại sao mấy mèo nhà tôi nó khùng được vậy, đó do bản năng, do bản năng hết. Cũng đừng hỏi tại sao tôi khùng được vậy luôn, tôi cũng biết tại sao luôn. Đừng hỏi, nói chung đừng hỏi gì hết đó. Lướt gặp video tôi sao coi vậy đi, đừng đòi hỏi nó. Trời ơi, mèo nhà tôi nó khùng, gặp tôi nó cũng khùng nữa, mà kêu làm video bình thường như mấy mèo khác thì sao làm? Ủa vậy sao không kêu mấy người mà bình thường nuôi mấy mèo bình thường nó làm mấy video khùng khùng giống mèo của tôi coi làm được không? Sao mà làm được? Tại